Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 4, sau khi lấy mạng Phạm Lăng, Tiêu Viêm đã chạy thật nhanh thoát khỏi sự truy đuổi của Phạm Lao. Sau đó, trong một sơn động im ắng, Tiêu Viêm được Dược Lão chỉ điểm đã nhanh chóng hấp thu thành công Âm Dương Huyền Long Đan. Và sau khi hấp thu thành công, hai thầy trò lại tiếp tục hành trình đi tới Học viện Già Nam. Cũng trong lúc đó, ở tại học viện, Huân Nhi cũng vừa đánh bại đối thủ của mình. Ngay sau đó, ban tổ chức cũng liền đọc tên cuộc thi đấu tiếp theo. Lần này chính là cuộc chiến giữa Tiêu Viêm và Tiếp Băng. Và ngay sau khi vừa được gọi tên, Tiếp Băng đã lập tức có mặt. Còn Tiêu Viêm, vào lúc mà tất cả mọi người tưởng như hắn không đến, thì hắn ta lại xuất hiện như một vị thần. Lúc này đây, sự xuất hiện với phong thái ung dung cực kỳ ngầu lòi của Tiêu Viêm đã làm mọi người không khỏi vui sướng. Ở phía bên kia, trước sự xuất hiện bất ngờ của Tiêu Viêm, tên kia khá lạnh lùng, sau đó chỉ thẳng tay vào mặt đối thủ của mình và quát lớn. Còn Tiêu Viêm, hắn ta vẫn lạnh lùng đứng ở đó, cầm bùi trọng xích trong tay. Tiêu Viêm vác nó lên vai, sau đó cũng liền khiêu khích lại đối thủ của mình. Ở bên ngoài, chứng kiến sự cuồng ngạo của Tiêu Viêm, những người có thực lực tại đây chẳng có ai nghĩ rằng Tiêu Viêm sẽ chiến thắng trong trận đấu này. Giờ khắc này đây, bọn họ chỉ biết lắc đầu ngao ngán mà thôi. Còn ở giữa sân đấu, ngay khi trọng tài tuyên bố cuộc chiến bắt đầu, cũng là lúc trong tay Tiếp Băng, một cây trường thương đã ngay lập tức lao thẳng về phía Tiêu Viêm mà đánh. Và chỉ trong nháy mắt, trường thương đã lao lên và đâm tới cổ của hắn. Thế nhưng, Tiêu Viêm thật sự quá mạnh, hắn ta vẫn ngầu lòi như vậy, chỉ dùng tay không, Tiêu Viêm đã cầm chặt được trường thương trước khi nó kịp đâm tới cổ của mình. Tuy vậy, cuộc chiến vẫn chưa dừng lại, sau khi một thương đâm tới bất thành, mặc dù bị Tiêu Viêm chấn bay ngược lại, thế nhưng Tiếp Băng vẫn lao tới tiếp tục chiến đấu. Lúc này đây, từ trên người Tiếp Băng, một thương của hắn ta ngưng tụ toàn bộ đấu khí trong cơ thể, sau đó đánh thẳng về phía Tiêu Viêm. Ở phía bên kia, đấu khí trong người Tiêu Viêm cũng bạo nộ, sau đó bay lên không trung. Tiêu Viêm dùng quyền trực tiếp đâm nát trường thương trong tay Tiếp Băng. Trong khoảnh khắc ấy, khi hai đòn công kích va chạm, Tiếp Băng đã bị Tiêu Viêm đấm bay về phía xa, trên cơ thể tổn thương không hề nhẹ. Lúc này đây, ở bên ngoài, chứng kiến chuyện này, mọi người không khỏi kinh ngạc vô cùng. Còn Tiêu Viêm, ngay sau khi chiến thắng tên kia, hắn ta liền đi tới lấy lại quyền trọng xích. Sau đó lạnh lùng và chậm rãi, Tiêu Viêm đi tới trước mặt Huân Nhi và nói một câu: "Xin lỗi, ta đã tới chậm." Lúc này đây, chỉ nghe một câu này thôi, Huân Nhi như bất động, trong ánh mắt của nàng chỉ trực trào ra những giọt lệ dài. Trong khoảnh khắc ấy, nàng tựa như đứa trẻ lao thẳng vào người Tiêu Viêm và ôm chặt lấy hắn. Ở bên ngoài, chứng kiến cặp uyên ương đang tỉnh tứ, những thanh niên thầm thương Huân Nhi không khỏi tức tối vô cùng. Còn Nhược Lâm Đại Sư, khi nàng chứng kiến đôi chim non tỉnh tứ quá lâu, bà ta đã liền đi tới và nhắc nhở hai người. Tới cuối cùng, ngày thi đấu tuyển chọn đầu tiên đã kết thúc, mọi người lúc này cũng trở về nơi ở của mình. Còn Tiêu Viêm, khi trở về, hắn liền được Nhược Lâm Đại Sư gọi tới và nói cho một tràng dài giáo huấn. Cuối cùng, khi bị giáo huấn đến ong não, Tiêu Viêm sau đó đã trở về nơi ở của mình. Thế nhưng, trong không gian mờ tối, trước lầu các, một thân ảnh màu trắng trên người đấu khí không ngừng tuôn ra đã xuất hiện. Cảm nhận được sự bộc phát này, Tiêu Viêm sau đó cũng lập tức phóng tới. Khoảnh khắc này đây, hai người đứng đối diện nhau, sát ý trong mắt cũng tỏa ra, cứ như muốn ăn tươi nuốt sống đối thủ. Lúc này, trước mặt là địch nhân cùng những lời khiêu khích, Tiêu Viêm đã không chịu được nữa, đấu khí trong tay bắt đầu tuôn trào mãnh liệt. Ở phía bên kia, Bạch Sơn không nói nhiều, hắn ta đã rất nhanh đánh thẳng một đạo lôi điện về phía Tiêu Viêm. Thế nhưng, đúng vào lúc này, một người đã từ đâu lao tới, nhanh chóng phá nát đi luồng lôi điện của Bạch Sơn. Ngay sau đó, vừa khi xuất hiện, nàng đã liền dùng lời lẽ của mình để bảo vệ Tiêu Viêm. Tuy vậy, Tiêu Viêm tính khí của hắn rất nóng nảy, suýt chút nữa hắn ta đã giã cho tên kia một trận. Và ngay khi hai người chuẩn bị lao vào nhau thì Nhược Lâm Đại Sư lại xuất hiện. Lúc này, Tiêu Viêm chỉ đành lặng lẽ dắt Huân Nhi trở về phòng. Trong căn phòng u tối, Tiêu Viêm đối diện với cô gái của mình, hắn ta cũng kể cho nàng nghe rất nhiều chuyện mình đã trải qua trong 2 năm vừa rồi. Cứ thế, Tiêu Viêm kể cho nàng nghe rất nhiều chuyện, mặc cho màn đêm qua đi nhanh chóng. Sáng hôm sau, ngày thứ 2 trong cuộc tuyển chọn đã bắt đầu, Tiêu Viêm đã nhanh chóng cùng Huân Nhi đi tới võ đài để quyết chiến trận tiếp theo. Đến đây thì hết tập 5/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại!